Rồi, hôm nay thì thu thục được con 9370 XPS. Buổi sáng cũng vừa một con XPS 9370 cấu hình nó cao hơn, gọi là màu trắng. Con này thì màu bạc đen, con kia là màu trắng và màu rose gold, màu hồng phấn với cả màu trắng. Con này là màu đen và màu bạc. Con 9370 Core i7 8550U, RAM 8GB, ổ SD 256. Đấy. Nhập trực tiếp từ bên HanoiLab. Số sư Vita của nó. Còn xích vẫn còn bảo hành vài tháng. Nguyên niêm phong nhé, mới nguyên niêm phong. Bên trong nó còn một lớp ni lông nữa, dạch hai cái đường này với cái đường này. Thôi anh nhận luôn em khổ độ lắm. Có gì đâu, dạch thì mất tiền thì phải tiền. À dạch đi, dạch à? Ừ. Rồi ạ. Để dạch đúng ngang đúng không ạ? Dạch, cứ dạch đi, nếu không đúng thì dạch đường đấy, muốn cần dạch hai đường này. Nó vẫn không ra đâu ạ. Sướng hơn nè, đúng không? Vâng. Đây mở hộp. Mở. Đây, cái này con này của nó sẽ có ngắn hơn như này. Cái này nó ngắn hơn này. Cái sạc nó rất là bé. Sạc nó ngắn hơn, giống cái sạc buổi sáng. Buổi sáng nó còn có thêm một cái cầu du lịch như đây, con này màu đen thì không còn. Đây, đây không có cái. Đeo. Có chứ, quay xem phát. Cái này màu sẽ sáng hơn một chút, giống mát, màu trắng trắng này giống mát. Nó mỏng hơn, mỏng nhẹ hơn. Chỗ này nó có cái đèn để thể hiện cái pin, cái này hai loa. Máy rất là mỏng. Này không cảm ứng, tràn viền. Chả biết là còn hay không, nếu mà không còn thì bỏ xuống hết đi. Ba cổng Thunderbolt chấm hết. Nhẹ, con này chỉ nặng 1 cân mốt thôi. Cân 2 thì phải. Hơn cân mốt một chút, chưa đến cân 2. 1 cân mốt mấy. Nhẹ nhiều mỏng hơn thôi. Tương đối. Rồi, giới thiệu thế thôi.